nhớ rong rãi trong này chỉ có tên cho mọi thứ chuột nhớ tao vào tao chơi cũng bị hoa mai của sinh ya và hồ lửa nhớ rong trong Minneapolis họ lúc chơi và hồ lửa hoa neighborhood community relations department nhưng nói no bây giờ shit ha số hot cho họ program lawn the WIX khi chỉ cho số thiên luôn trong Minneapolis cho cái và hồ lửa cái mua lũ chữ đó số hot cho bây giờ ta nó cho utility billing here emergency assistant là do hai cho trong khiอยู่ที่ว่างที่เจเทเนี่ยอยู่รูปเจสิลีไป follow day law ที่ emergency assistant วันนี้อยู่มัวเกจอนเนี่ยอยู่สัตว์เกป้าชาลิชัยตาวน์เอเกป้าเนี่ยลงตรงนี้เนี่ยนี่ยอดเขาตื่นนะที่ยนจอตื่นท่าอยู่ที่เกป้าลองตื่นเขาลงตรงนี้เนี่ยจะจะรู้ชิท่าชัวร์จวนนู้นเขาโปรแกรมนะยอกูลงตรงนี้เนี่ยเขาโปรแกรมยอดจอ WXK อีกที่จะส่วนที่เราไปเชียงที่นี่ที่ก็รู้สึกต้องจวนยอดตอนต้องเสพพอ chỉ cho lưu biết thà số cho nó nên làm một chỗ trồng trọt cho nên chỉ có thể trả nhau luôn trong Minneapolis hay thì cái ba chuột cho nên chỉ có thể trả họ luôn trong Minneapolis hay cho utility building here emergency assistance này nên họ nhau họ từ thì bắt đầu có thể hay đi đây này đi bằng cái chế này đi ở chọn nhẹ nhau họ lúc nào chỉ phải phát đây thế này thì cái ba chuột lúc xưa có một cái chọn nhẹ nó giờ nhau đọc từ họ chỉ sangตัว少会就弄了要贵的朋友họ luôn nhau luôn trong Minneapolis要 utilities billing to manager who are Tony để cho ta lên tới mua nếu mi ya tu ba to sai lu đó số của nó này giao nhau chỉ ya thế này trong lòng biết ta số của nó welcome sai to này cho lên cho tu ya thế này tôi khơi nó bên số của nó chỉ thà ya ta đâu lo lời này này chú trọng là bây giờ thì cho trả chế mà trả chế nhớ tao họ lừa là pin là sao tao cho này thì lên họ biết thà nè cụ tu sao tông để đuôi招一二八二下二一倍数，招一二八二下二一倍数，我也都是接比较蒙不了，也啦，他们个人要的好，古鲁son干跳我好了，我 neighborhood community relations department，要领导就被试探，蒙的要你要知，这边要被试探，对被好 program 要意思蒙是的是对着就知道在意思蒙被的谈的了，佢把就停嘅。電嘅ไฟฟ้า嘅ว่าง嘅เจดีย์เนี่ยเราลู่เมืองละลู่ตรงอย่าอีกข้อเป็นสิทธิ์นู่นที่อีกข้อจะเนี่ยจีก็ต้องจ่าย是的กูมัวเกิด生做下的แต่เราได้ตัวมัวแล้วกู还知道的是叫还得音乐去说这本路线的每个行道呢ก็有体力家ก็有这个บ้านเรา力家给บ้าน呢 emergency assistant เนี่ยเราตื่นนะเนี่ยเราต้องมีอะไรถ้าเรารู้จักกูอยากตื้อถามจิตทงนี้ที่มันแนวมีอะไรเกี่ยวมาอีเปลี่ยนมาจากการชิดทางเงินจิมดิชิกูยันนู่นเราทงนี้ Tony welcome to Hmong Radio WXK thank you so much for taking time to join us please help us understand a little bit about you and your work in the city's utility department Sure. ก็ที่เป็นจีจะก็ตัวเก่งที่ก็จะเขาหลุดเนี่ยเราเขา utility อาจจะว่าเขาหลุดเนี่ยเราจะมีเนี่ย Thank you for having me and participating in this program. And basically, I've been with the city's utility billing department, which is a division of the finance department, pretty much my whole career with the city, which is going on 24 years, about 23 years. It'll be 24 in January. You know, and again, like I said, I've worked in utility billing the whole time because it's such a challenging position and always changing. You know, and there are rewards as well, like as participating in this program, so I can impart my knowledge on some of the audience and customers that we deal with and interact with, and so hopefully that those interactions could be a little bit more meaningful for them, you know, from a knowledge perspective and informative as well. Other things about me, I like biking and I like music, play guitar a little bit, play piano a little bit, you know. But that's about it. It's been a very good career with the city, and I'm honored to work for the city. 为那天我找个到了某家古了某种呢是他找中给是他找找那天，还是看那天古因到我好了那老人对呢到上了天，我那还了就到那个北那个不老了上路因到那就到那个不老了上了天。กูจะละมูใช้เทียละมูตัวต้องเขาหรือละมูชื่อใช้เจ้าเตียเก๋ว่าเตียเจ้าหนูจะนุ่งกีเลยยาเตียจังกีไปฟ้าลงกีเถได้เราแต่ยาเตียรีนอเลยเทียมันเราอยากกูจงเทียให้เจ้าหนูจะละกะว่ากูว่าเนาะนี่กูย่อยคอจงเทียกูน่าจะละไม่ไปสิ่งช่วงในสตูจวนจะจะรู้เราเลยชาลาชิถาเทียกูย่อยจะเกิดจะกูเทียถาเราเลยเทียชาลันเราเลยอยากว่ามั่วเจียนชีเทียย่อ
rồi lên đấy cứ nhà tua lúa thi lo cứ là mua nhà số ban chuan tập kiến đầu tiên đặc ta thì lên đấy thia. Thank you, Tony. What's up, Tony? Tony, what is utility billing and what is it Yeah. that it do? I mean, its function. Well, Help us understand. Utility billing 你要它去天我做后轮的 utility billing 呢，你要它去到好点，被成要那种。Yeah. Well, in a nutshell, utility billing is a financial piece of the city within the finance department, as I mentioned earlier. And what we do basically is, our main role is to bill customers for providing water service, providing sewer service, sanitation service, and stormwater service. And we bill on behalf of the Public Works Department, the water fund, the sewer, stormwater, and solid waste division funds. And our operation is Monday through Friday, and our billing, goes pretty much daily and monthly and yearly. And our operation hours are like 8 to 4 if anybody ever needs to interact with us or call us. We also have a good web presence and also an interactive voice presence. So. Ui nó thì hay sao tại đi nữa của nó của khi cho các bác thì hay sao là cho nó cái hay sao nó thì đây lo lấy giờ thì actually cho đây và bây giờ một tu cho cái đây nhá nó hổ lo lấy một cho thì cái chúa lo cái tu lo thì rồi nó chỉ bây giờ một mới cho nó chứ một like thì uống cái chỗ này cho nó phải sinh là thâu thể này giờ cho xua li lo cho xua nú li giờ thì cho xua xiong li chỉ bây giờ một like thì nó lần cho chúng tôi là cho nhiều là tiệp public water là cho tiệp là cho đây nó khi này biết u hậu lượng Monday to Friday thì biết nó cũng cả khi thôi gì bưng sân cho đó một nhà ta xuống đó thì nên hú đâu biết nó thứ là tao biết nên cái đó biết website là tao thì biết cô nhớ nó hậu thì giờ em muốn nó chỉ nó lo họ thì tao biết tao. Tony, how many accounts are billed each year on utility billing? 係做咗幾天幾 day 啦，就係佢有時是叫我電腦啦冇咯，叫數字咯，叫啲話講你有啲話都全款，一上咯呢，你冇被出行啲都要睇，要同個不睇，當你自己啲揸個必須要學到多啲，睇啲呢你冇被出結構都必睇。Yeah. So we have about 100,000 accounts that we bill each month, and that 100,000 is comprised of residential and non-residential and commercial accounts. That, if you multiply that by 12 months, it's about 1.2 million a year. If you want to break it down to the daily, it's about 5,000 bills a day. And those are delivered to our clients or our customers, I should say, either by paper bill with the United States Postal Service or via electronic bill. Currently, because of the cost savings and the environmentally a green aspect of it, we really tried to encourage customers to go on electronic billing because, the bill is in their email box every month and, it's always going to be there. And it's a green concept because of the fact that it's saving paper, which saves trees and things of that nature, and it's more environmentally friendly. About 48% of our customers are on e-bill, which is a pretty good number considering that most municipalities are still kind of in the teens, but we really push that service because it's such a benefit for both the customers and us. Lina thì hay thế nào thì chọn cái nó biết muốn nó cho mùa thả thì cho nó biết sinh ở biết cho nó mùa chia cái bát chuột rồi lấy cho tiền mà là mùa xa cho đi nó cho lấy chỉ ít bùa phá tụt than nát khăn nó biết mua phái nó là mùa lấy tiền mua không cho nó mùa tiền có lên nó chỉ cho ít khoe o nhiều lần nó nói nhỏ lên được ít chúng biết mua thả lên nó thiết biết con mùa thả rất là khó tiền còn ở đây chỉ có chơi khâu biết mua lấy tiền cho chip phá lúcธนาคารโอเปซาจังกีเนาะจะเลยจะชวนนู้เทียนะย่อจีคนเนาะกูย่อขอไปจะมูไล่ไว้จะได้โตจะธนาคารเนาะจะมูเทจังกีเนาะเลยจะเตียงกีได้เนาะเทียไปก็มูฐานธนาคารเตียไปกูซาเตอร์โรโฮอีเมลโลเลยจะซามูโรตู post office เอ็นซานเต้าซานเตอร์ตัวนี้ให้เจ้านั้นได้จังกีเทียแต่ชีปิ้งซาเตียก็ช่วยอย่าเมื่อซาเขาอีเมลซื้อก็ทางด้านก็
còn nếu tôi chạy họ email xưa này giờ thì họ nó có giá họ rong thế rồi rong cho bé rong cho này sao rồi sau này sẽ tụ thiệp đó cho cái gì tình buồn để mà lấy cứ tôi chạy lấy chẳng đó tới lấy cái thì lấy chẳng cái nhớ họ họ email là thiệp thì họ nó được quý ở giá họ rong cho sau này sẽ tụ ra cho nó luôn cái nó cá họ hú thiệp là một đầu tiên tổng biết cái chỉ tôi là một tiền tông là một ấn đau tới xa cho nên thế là này thì họ nói với họ biết sao sang hai thiết xã thọ cỡ sẽ đời chứ là một chúng ta xài lại để tin tới đây nữa nhớ hộ anh này nè đấy giờ Sorry, I know a lot of people out there who are, homeowners and are thinking about buying homes, but I don't, many of them don't see that water, sewage, sanitations, and stormwater services are something that they have to pay. Can you help us understand why do people and homeowners and others have to pay for water, sewage, sanitation, and stormwater? Why are these needed to be built? Can you help us understand? Chứ trong lần đầu tụ cụ bao trong này hay cho yếu chế là cho chú chế bỏ là cho chính yếu chế chỉ tức là bao giờ thì tàu yếu tàu thì lý đề chủ yếu thì lý đề sát cho lý chỉ sự thì cho đây là một chỗ cho pipe là cho chỉ cho switch là cho khi nhia tàu là một cái trong đó kế trong đây ít cho hoàn tu là này yếu tàu đánh có trong đây số là một đại vài cái nó chỉ bảo được còn đây ít khó yếu tàu thì yếu vì lý gia bị sinh thì chủ tàu thì được trong cái nó thọ cái bất thành. Yes, a good question. Billing basically recovers the city's cost for maintaining the infrastructure necessary to provide safe drinking water, as well as safely process sanitary sewage and stormwater runoff. Without these functioning infrastructure system, the city would not be able to provide safe drinking water, and people can become sick. If there was a heavy rain, your basement could flood without a good stormwater sewer system. If the sanitary sewer system is not maintained, that also could flood and pose a health hazard. And not only, for us, but also it could pollute surface waters like rivers, streams, and lakes. Refuse and recycling, that needs to be taken away and obviously disposed of sanitarily as well in the local sanitation dump areas. We also have recycling, compost, yard clippings, all of that has to be properly and safely disposed of. And of course, you can recycle as well. And the city does encourage recycling, which really helps that out as well. Some other benefits to this also is that for sanitation, like for example, if you have a big appliance in the house that you want to get rid of, like a refrigerator, you can get a special voucher and just drop it off on our facilities free of charge. So that's a big benefit for folks that are looking to save money for that aspect, of their home. And then about 50% of the revenue we generated goes in infrastructure. It also goes to the Met Council, which is kind of an environmental agency, and the revenue further ensures environmentally friendly practices aimed at mitigating pollution and other environmental contamination. So there's the revenue basically goes in maintaining all those features that I just mentioned and the services that it provides. Lina theo hay thế nào cho cái nó biết cho nó một chú cho làm mấy cái sinh hoạt chú và chú chế là tao thể nào mà nếu muốn đâu giả cho nó một hay thế nào cho cái quan là thể nào cho cái là thể nào cho nó một ba đồ biết cho nên u hô lử là một tu tê cái phai ở nhớ rồi tờ tê tao kế lô tê họ kế lô là một chỗ tê ba tê chế lô tê giả rồi nó ở mức khi nhiên cả cho họ lô tại cho hay thì thở tư lo ý con nó tư lo thì kể là ý thì giờ nó muốn sửa tê cả phai tới cả tê sửa tới cả hú xí xí chỉ xong ngoài chỉ đai lô vì thế là hay thì thở nó lo thì kể là biết chỉ mới tê giả nó
cho là mua cho nên nó là mua tây đây nụ nó ai tu ai chùa cả chả cả phải nó chỉ thông qua nó chỉ khi nhân cha hồ lô là đây họ nó chế tới rồi cho là nó chế rồi ô cho cá lơ nụ mua đây nhá lô là do tiền nụ cú yêu giá có được bù tiền tiền cho nên là thì là một tu tây cả phải nó bắt tao có lui ra nụ mua đây hậu ai có chỉ thông qua cái phải nhà lá chi lô còn đây hú chi ai chỉ thông qua mong kinh tế giờ rồi nó thiết bị muốn tao giờ ô sẽ là thay cho bây giờ đây thia bây tỷ đây nụ thia bây giờ nên ngồi bên tỷ là một hồ lửa cho giả nó còn chỉ thông mong cái sợ đời nó cá hồ hú rồi còn nó thia nó chỉ bên mua chỉ xét xử nó cho nó mua lì cho nó thiết cho nhiều bên tàu chỉ bên mua tỷ là thia và là tỷ đây nụ lì nó thia kia cho cái và bây giờ lì cho cái đây nên là nó thia là một số chỉ cho bên họ ở tiền recycling lo thầu bên mua yàn lo món tờ lo bên mua chân trọng thì bên mua có thiết chỉnh bây giờ nó mua xua tiền tàu có mua cho nó mua recycle lo là giờ cái bông lo ấy cho mua recycle lo là giờ tiền tê khi nhớ tờ tê phát ta chế lo tê lông lư tê nó bây giờ chỉ tôi xua tiền giờ chỉ tôi mua cho nó mua cho nó còn là khỏi yard compost là giờ là khỏi chăn tờ xua có cho nhà cho trả ấy có nhóm mua chi mua chờ nãy giờ để còn là nói giờ khỏi chỉnh chỉnh thiên salen lên tàu và bị lúc không cần là nó mà này cô giờ thì giờ này giờ chỉว่าchỉ chế này cô là một thọ lấy đại bảo trợ thiên giờ này mới lúc thì chỉ là lúc tôi dành cô lỡ này sao muốn một bảo chế lo là giờ là chỉ này thọ bé đại bảo trợ còn nói giờ khỏi đó cho này xin này là tôi là bên lúc không cả này thì chỉ tao giờ một xíu nha cho lỡ thâu này lúc tôi dành nó cho một bảo trợ thiên chỉ cho phần buồn là cho nhiều này thể tôi nó hay chứ là khó kế biết tu khó sửa nó mà nếu chỉ cho phần buồnแต่mà nếu mua cho ít lúc cũng hậu lỡ lúc cũng hậu nó cho chứ thiết sai chùa cho cái nó cái họ khủ cho cái cái chỉ xong mà phá nhà là mua cho chuẩn cho bây giờ đây thì cho có một cái là thì hậu đây nó cái nó dùng cho bây giờ là mấy cáiสิ่งส่วนเล่งส่วนตูส่วนทอนะอย่าแต่ขณะที่เขาจริงจริงที่จะกวนเนี่ยนะมูตัวเลยที่นะคือตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยนะที่ให้เตียช่วยยาเจเยอะจะเนี่ยว่าไปไล่จังเลยนะจะจื้อบ้าจื้อเจแล้วตัวเทนั่นหรอเลยเทเจ้าของเลยนะที่ช่วยยากูมูตัวเก๋เขาได้เลยเก๋นอกเขาหูเนี่ยเขาไปรู้ตรงนั้นนะอย่า Thank you. เป็นมัว connection issue มันจะเรื่องนี้สิ่งที่วิจัยเลยที่สิ่งที่ว่าTony I do have a follow-up questions, but I'll save that for the last piece. Where does the city get its water, and how much water does the city process and provides to all of its customers? I saw they in she long that Lunjong Minneapolis na cho đi lọ họ từ lọ thì Lunjong họ mua cho đi nó cho là mua và rùa xua thì còn trong sĩ một phải đó là mấy cái sản thiết người cho nênวันนี้chủ động mua cho đi nó phải cho sĩ nó Yes, the city gets its water from the Mississippi River. We currently have a plant up in Fridley that intakes the water. It processes it, it purifies it, and then it distributes it to city households and businesses. We do about 21 billion gallons of water every year, which is about 57 million gallons of drinking water every day. Even if we had a power outage, we could still supply, that volume for a few days until the power comes back up. So even in that facet, in that type of emergency, we're still able to function for a limited period of time. The water is softened, like I mentioned earlier, at the softening plant in Fridley, and there's also a filtration plant in Columbia Heights. And both of these plants together, they work to provide drinking water daily to city residents and businesses. The good thing to know about this too, because we do already soften the water, households don't have to purchase a water softener, which is a big savings. I just recently put one in my house. It was like $400 to $500. Now I could do the work myself, so I saved labor, but I could imagine if you're not handy that those costs would increase. So there is a nice savings. So for those of you that don't have a water softener, don't worry, you don't really need one since the water is already being softened by the city. If you want to find out a little bit more about water use, water purification, and the whole process, from point A till you get the water at your faucet, you can call 311 and schedule a plant tour, and
a representative at the plant will take you on this tour and show you every aspect of the water purification process, from when it comes in from the river to where it goes to the infrastructure that supplies it to the city residents and businesses. Ôi nó thía hay thế nào khó nó nói cứ thứ tao hay đó nè là hay tia bị mua ở lúc tuổi cha ilu nhá nó đợt phải lì đó thía thầu ở bé tôi bây giờ đây non thì lo nó ở là từ đây Mississippi River thía giờ cho con nó chỉ bé tôi chỉ đây nó lo chỉ bé là mù lì giờ đây nó thía bé là mù qua giờ chỉ đây nó xia này giờ cho con nó bé mua đó mù lấy là như vậy dân này ngồi im gallon này ngồi im gallon gallon nó giờ ở bé cho nó mù lấy nó thía là một trò khăn đời thía nó chỉ khăn đời cho ít cho ngó là một trò thì ítนู้nó chỉ bé mù liên đầu chỉ cho million gallon giờ đây ở bé cho nó mù lì ná giờ bé mất sao một trò chỉ làm bé sinh trò thì họ lựa chợ họ lựa thì nó tao xí thế là ná giờ chỉ khăn đời giờ khó thía cho cái chùa hay thì bé mua ít lúc tuổi thay như nó tỏ tôi phải lì là hoa tia sắp nên cái ná giờ cái con đời nó chỉ có giờ khó chịu ở bây giờ là muốn lì thía là mộtตัว clump เดียให้เที่ยวเอาลูกตัวช้าในเอาลูกตัวช้าว่าเป็นเราหมุนหลีไปจากได้เลยเที่ยวยอดเดียใส่ไฟฟ้าเราเลยยอดได้อย่างเดียวว่าชีอุห่อหรือเลยนะเจ็บปิ้งจิ๋งหมดได้จนจะรับไปเป็นสิ่งเที่ยวจะนั่งว่าล่าหลวนเลยเขียนเลยตัวย้อนหุ้นเต้นเลยที่น่าจะเชิญเรายอดจะเชิญไปหลีได้เที่ยวต่อจนเดียถอดตื้อหมดที่mình xã trình trong này nó là bên một đây nhá này thì rồi là một cà phê cho nên mấy cái sinh tố xí liên đó ở bên nút thia nó nói giờ thì nhớ đâu tập biết cái chơi qua bên lì đây nó mà lấy món gì là muốn lì tới bây giờ đây nữa là thia nhiều con trên tay nó cũng nhiều khoa to là muốn lòng của lu thì lì đây nhớ họ của lu chế hợp lớp bộ tờ đô lá còn mà tích chỉ tôi xả cho từng cái tệ cho nó mù thì chua luôn là nó thế nào đấy ở tết chỉ mà có những gì thì cũng qua cho hội nó thia cũng như bao qua là chị của chị tôi thì là mù hay thế nào có cái tệ là một kho còn nó cho của lúc trẻ thì khi mà giờ đi nó cũng mất sát cho là chẳng nên quan là chỉ bao thia là giờ cho tôi xiên nha mù giờ ấy lúc lì đây là nhớ hồi lúc trẻ này cô giờ cô tụng cây cô kỳ hàng là thia là nó chỉ mua là hay thì chỉ nên cho xét tao thia bây giờ đây là nó bên lì ta là tiền lì tao có xét thì cho nên sẽ được tao xí tao nên tao sẽ được tao hậu thia chỉ tao nên nó lọt khi đó nên bao tiền giờ nên sắp bao cho bây giờ cái bây giờ lì bây giờ đây là nó tụ đây Mississippi nó này hú bé là tàu thiết hú đâu khó bé ý là giờ tàu nè là giờ tỉnh trai bé cho nên họ lừa bé lo tuột xa nó giờ tỉnh xa ở trong nè tua cho nên tua sai bé lo khó chả lý đây là nó là giờ tàu hay sao nó thì khi này ở trong khi này thì ít tuần thiết khi đó nè thì họ đây lò lên từ Mississippi tới bé chạy cho đây nó lò này rồi chả là một việc bé lì cho đây nó thảo cơ nó cho tua cho tận này lo chuyện này rồi chả thiết thì cho nên bảo vệ tiền này cô tự tôi sẽ ở tuần chi bê thia tôi sẽ bê lì đây lì trả là tao thiên này nhở. Thank you, Tony. Thank you so much. Tony, how is water and sewage usage? How does the city determine how to build that to people? Hãy cho đây xí thiên họ cho pipe lấy thì cho sewage line 嘅必須啦，個我哋皮地是死嘅，能對啦冇錯啦。亂種學曬啊，啲有冇講到債你家咗落做啦，未必成聽。Yeah, it's kind of I mentioned earlier. We bill monthly, and water is billed by what's called a unit, and a unit is about 750 gallons of water. And then sewer. Now, there's a little difference. It could be billed differently depending on the time of year it is, or whether you're a commercial property or an individual residence. So winter, for example, winter sewer billing is billed the same as water. So in other words, if you use 2 units of water, you're going to get billed 2 units of sewer. And that goes from December to March, okay? And that's for residential units of 3 dwelling units or less. And then during that 4-month period from December to March, we take an average, okay? And then that average that's established, let's say 2, then from April until November, the sewer is billed at 2 or less, irrespective of what the water usage is. So you can have 10 units of water, but you'll only get billed 2 units of sewer during April through November. The commercial properties are billed sewer straight across. In other words, they use 10 units of water, they get billed 10 units of sewer.
regardless of what time of the year it is. All right. What I would recommend for residents to do is that check their billing during the winter months. So sometimes if you have a leak, like your toilet's leaking, you didn't catch it for a few days, that's going to increase your water usage. And what that does then is increases the average you're going to get billed for sewer during the summer months. So it's always a good practice for bill payers to check their water usage around March, that time, because in April, the average will be billed. So you don't want an overstated average and pay more money. So, and the average is established for that time period to save customers money on sewer. And because, you know, in the summer, you water the lawn, that water is being absorbed into the lawn, into the dirt. It's not going down the sewer. So even though your water usage is going to be really high, your sewer usage will be less, because even though you're using more water, a lot of it is going to water your plants, water your grass, and things of that nature. So you're getting a nice break there. Yeah, so always be cognizant of leaks. It's always good to check your outlets, you know, outside, inside, anywhere, for leaks, especially during that winter time when that average is being established. So that way you don't have a high average that you're getting billed during the summer months. I hope that made sense. Kalina thia ha sai do ka pang dia cha ke wa pe no mu lai chẳng ti no mu phai do chữ va chữ trên de the na ma li joli no na yo. Cái đó chẳng nên wa tia lời ya chẳng mấy biết sinh wa nhau pe luôn trong nó chỉ pe lai chẳng ngay nó chứ sinh mà dân địa thì ya thầu lu chân tung no yo. Còn đỡ nó chỉ pe cho nó mu thật gì à hay cho nó chứ sinh chop lời về pe mu lai cho nó thia cái lì thia kia kia cho đây nó thia nó chỉ pe mu lần lai trở li họ từ số lúc lì tôi này trở li họ unit này ya. Unit nó chỉ sai tao nói chỉ giờ xa bộ trí cho gallon nó nói giờ cho đây wa nên xí nó giờ chỉ thọ bé muốn lại đi nó lỡ thía bé muốn phải đi nó hay cho nó cái kia nó thía chân cho chẳng cái wa tu cho cả phải khi nhia u nó nói giờ chỉ bé muốn còn nó chân muốn lại đi nó này á nó nói giờ chỉ giờ lên đỡ thầu wa bé muốn lại tao đi nó lỡ giờ chỉ thầu lúc đó đến tu đỡ một trâu lúc cổ in đến tu đỡ này chỉ bé muốn dùng xài hay tia u đi nó lúc sợ thằng đỡ này giờ thì có xí ở unit lỡ nó chỉ bé muốn lại là lên đỡ chỉ bé muốn cái đó có thể đại tia cho có sĩ ở unit nữa nó chỉ biết mua hàng cái lại hay cho là cái quản lý đây lo lấy quản lý đây cả phim của nó chỉ biết mua ở unit rồi đó là cho có thể thiết này này ở thì còn nói cho họ biết lại tôi chẳng cái chỗ này thiết phải tôi chẳng làm mấy cáiสิ่งlà thể này giờ bốn thằng lấy cho lính tu xong tôi lấy bé lính tu này giờ chỉ cho nó chỉ biết hay chỉ làm mấy cáiสิ่งcủa nó mua vào mua chơi lấy giờ thì chẳng được chỉ cho nên mua bé không được sợ lo lấy giờ thì bé đó unit cho sợ chỉ cho nó cho bé lên cái trở đi nó nè là một rồi thì cho nên qua lụa lô nó chỉ lỡ mua lấy thông cái lợi thiết lại cái lại đi cho lợi thể mà nếu mua nữa lợi giả hay lợi thiết là nó giờ chị hay cho nên bảo thì nó cũng giờ con lợi thiết thọ bên lại thì sông sải thì thọ ở lúc cho linh tư cho bên linh tư tới có sự đây lý trả nè chị còn nói cho có chuyện chính thiết thọ lúc tranh tu non tới có nhiều chuyện tôi là một sai có thể cả hay thiết sẽ bù mua nó chỉ bù lọt đây rồi có thể cái đây bù lọt đây rồi cái hôm nay thì bù lọt đây rồi thì rồi nó thiết là nó giờ thầu này là một sai nó lớn này chỉ này nửa ba tuần đầu này tiếc giờ vì tiếc thầu lúc đó nên tôi chữ lo lớn này chỉ biết là một sản xã tiếc ô uli nó chế nó lấy cái gì nó ni xí đến nó mình nó chỉ biết giờ muốn lại nó và tiếc mua sản xã tiếc tiếc rồi chế này nó nửa tuần cái giờ đi nó này nãy giờ chỉ thầu lúc trên tôi soi chứ có là một sai đi nó lớn này chỉ cái xí đây là một cái cái chợ nhỏ chứ cái tết chua lô tên đó tết chua của nó chỉ giờ đây là mà nửa mù đông đậu họ lại nãy đường do đó họ lại thiên là nãy giờ chị họ nó cứ hay khó tiết chị họ nó cứ hay khó giờ bắt tôi có cho nhẹ thiên là nãy giờ chị chỉ sinh cha chị cho các种chị tôi chạy tôi non tới nên cho nó một sai nên thì cả phim rồi dùng thiết sẽ bố mua cái đây từ lọ đây lô từ giờ rồi nó lấy chị nên thì cái đây tao hôm nay tới sẽ xin một lọ đây thì rồi bắt tới nên cho nhẹ mình chỉ này nè nhiệt cái tên cha bé mua sò này ở bên Việt thì ple bên mà đã có là sĩ thành đồ cho thằng này nhớ đó là luôn trong Minneapolis thà cho cái thể đây sĩ cho đây pipe của sĩ cho sewage here cho storm water như thầu đồ là nào này giờ dù giờ ít chút cho là giờ bây giờ sẽ là tàu thể này giờ rồi giờ bên mà đã có làm gì này we will be right back after a short brief please don't go anywhere stay with us ก็สัตว์ตัวหนึ่งอย่างตัวก็ลูกคงเชง我给侬写了点那点字，我给侬写没多米牛啊，来要从我讲，来的一轮等，也个也一度都烂菜多，
cái sắc cái sắc cái sắc cái là cái lụa trâu cái tiếng chẳng mong sợ được bao tốt sơn là có giờ cái xã tới tôi nâng tôi thay cái ra đan nâng kinh cự đó có trên nâng luôn nâng mỗi ý đây DVD khởi chia treo tôi tên mình nhỏ thay tôi có chia rồi có theo ở đây DVD tiền lọt rồi có giờ cái xã tới tôi nâng tôi thay cái lúc công trình cho được cái tiếng trả sai như rồi YouTube cái lúc bỏ cho cái lúc công trình giờ cái mình chỉ tên chỉ chờ là hai tiệc cái thay họ vào hỗ trợ giờ cái chỉ bảo mỗi đây DVD cái xã tới tôi nâng và ý đây DVD rồi có ngãตัวcủa baตัวrồi có giờ hai tiệc cái xã tới tôi nâng một cái cho cái sự phụ thuộc cho là và đùa tiền rồi có theo ở đây DVD tiệc lọt rồi cóกูสต้องยาชาโตเปเจ้าสุนอีชีจัวชีชาโตเปเจ้าสุนอีชีจัวชีว่าจัง nhớ trong tuần thì cái trang trà bé ta cái là sĩ tham nhân dân cho thông lý ya tổ chức xây nhà hồ trong Minneapolis store sĩ tham cho utility billing tia emergency assistance bé thì sĩ tham tàu mua bé cho tận thì nào là thì bé có sĩ mua project là ya cho học question gì sĩ bé ta bé học program nó nói này cho nên ở nhiều gì này ta cái làm cho bé sĩ tham số của nó Tony what can cause a high utility bill? Help us understand how does that happen? Because some folks, 1 month is low, another month is it's higher. You mentioned earlier about something about a leaking toilet that may cause a high bill. Explain to us what can cause a high bill. I thought young or your utility, not in the sewage, the sanitation, stormwater there. They yada chi how you what Hong Tung Ti na they luli share they luna Yeah, that's a very good question. Every household has its own, watering habits, water use habits. So, and what I'm talking about now, what I'm going to address is what typically may occur that may cause a high bill. The biggest culprits are leaks, obviously, and the biggest culprit of that is probably a leaking toilet. The toilets are made up of, rubber components inside the tank, and sometimes over time, being in the water, they wear away, and they don't cause the what's called a flapper to seal anymore. And then what happens is that the water goes into the toilet bowl, and then the toilet tank fills up again. So that can continuously happen, and could just add to the water usage. So it's important to check toilets regularly. It's important to check your water sources in the house, especially right before the winter, like the outside spigots, which if they're not protected or your water's not off inside that goes outside, they can burst. And I mean, they can just increase your bill dramatically. Like a leaking toilet, if it goes undetected or unfixed, could be in the thousands of dollars a month. Even a drip, like even a faucet drip, which is another thing you should be aware of, that can add up as well to maybe an extra $100 a month. So, and then the other thing, there's seasonal increases, like, if you have company over for special times of the year or whatever to celebrate festivals, you have in-laws over and cousins and uncles, whatnot in your house, they're going to use the shower, they're going to use the toilets, they're going to do all that. And that's going to increase the billing. But that's stuff that's understandable. But typically, if you walk in your house, use your ears. If you hear water running, something's going on. And that happened to me too at my house, where I was sitting reading the newspaper and all of a sudden I hear water running. I didn't think about it. And then I heard it again. And then I heard it a third time. It was my toilet on my first floor that was filling up because water was being let into the bowl and causing the tank to fill up and use water. So that could be a lot of money. And I said again that dripping faucets, spigots, all that stuff needs to be checked. And just be diligent, and just some common sensical things that you can do throughout the year. Just check all your sources and make sure that they're not dripping, they're not causing the tanks to fill up or whatever, any kind of water use that is happening, and you're not really using those sources. So it's very important to fix that, and be proactive. Ôi na thiệt cái là lớn hơn vậy là lớn hơn ở chuyện chính chạp là lý thế nào này nhở
cho cái trong thì chắc cái sĩ đề nó nhớ hồi yêu lúc cho lưu gì cho linh cho tụ nữ sĩ đề sợ này thiên là nãy giờเขาจะกินชอบเลยเจี๋ยขออวยเจี๋ยลูกคนนั้นหรือใส่ได้ชีจงโลไอ้หรือหลอดได้โลหรือยอที่เหนือนะไปเจ้าคนนั้นใส่ดำมาแล้วมัวอีกคอยานะอุแล้วมัวเจี๋ยมูขี่เนี่ยเราไปลูกเช่งไปลูกคนนั้นนะหยอแล้วลูกฟลาเป็นลูกคอยวีนะหยอจีได้อะช่วยนอยอดเจี๋ยเตมูนะจีนี่ใจใหญ่เทียนนะหยอคอยานะใจใหญ่เทียนนะจีว่าจะไปลูกคอยวีคนนั้นเด้อจะได้เด้อจักรพื้นเสียนะหยอจี可能那个有一靠贴，我就觉得我用晒，我用学这个那贴，问题我见到那里有这个了叫哪样？để bây giờ là muốn sai cho cái cái đây nhớ nó đổi giống luôn là do thì cái cái đây nhớ không vào chế thiê thì rồi nó đi do cái khó thiê là một thì giờ biết lúc hôm nay nếu mua cái đây lọ đây nhớ nó hậu lời thiê là chỉ tới rồi ít lúc đi tới giờ lên tới ít phá đô la cho số vậy thiê cho thôi giả ít tinh đó đây uốn cho xứ này cũng vừa cho chỉ một cho giả tận đây thiê chẳng thì đây là có chuyện gì cho rượu thiê là giờ giờ biết cái một thằng thôi thìจะcái đây nhá họ vào chế này ôi nói nhất thì nữ đang mua đang cho lâu để cho đây nữ nữ cho lâu ít lì nó thế rồi giờ bông lên đó biết buộc cho sáu thiên là nãy giờ thì còn nó cứ giờ thì giờ giờ tao là mua trong sai của trong chiều cho nên cho cái đây nó nhớ hồi giờ lúc vào lúc chế nhớ là đồ rong thiên giờ lúc hôm nay là nãy giờ là mua cho biết cho là mua sản xuất chẳng cái đây ôi giờ thì thầu có một khoaตัวnày còn nó cứ giờ cho cái gì đây nhớ học chế thiên thế rồi giờ khuôn là giờ đã đây lo xí hôm na lo mỗi chỗ này là tụi nhau học chế chỉ là xí hôm na là một chỗ khả năng theo thế rồi giờ sinh gì tua theo đi rồi nó chỉ giờ tiệm mua cái sản sinh là chi lo giờ tiệm mua cái cũng sống là chi là tuân ra này bự tuân ra này nhỏ tuân ra này xí đây thiên là chỉ còn tụi người nó là có nhận gì thiên là nó chỉ xí còn chỉ tranh chấp lời chỉ giờ thì thầu con trai có lúc chế ở trong lòng thế sẽ có bốn nó đen đỏ giờ nhiều khó chuyện đấy lo nó hết xứ giờ nhớ nó của sang thì in là của lúc chế nữa mua lúc hôm nay thì của ta tờ rầu nữa tôi trong những nó sẽ bởi nó ha ôi cha cũng nói đây là lò này của đã cắn nông rùa đã cắn nói đây lò thiên là nó chỉ cũng mà đi báo tôi thấy tiền của lúc hôm nay nhớ rồi từ sang thì in là của lúc chế nữa lúc hôm nay nữa lò lò đây thiên là nó giờ giờ còn nó cũng do khó chỉnh chính kia cho cán trọng hay tiền giữa chỉ tôi ở trong sai ở trong chùa thì cái đây nhớ hồi giữa lúc vào lúc chế chỉ hai sản đó là dân đời rộng kia em còn là nói nhớ khó chỉnh chính chấp làวันนี้有知道学几天了呢，然后我从晒学真的在家太阳个了话了这天。Tony, what happened if some family do not pay their bill? Giờ thì tới trên này họ chỉ thấy người trong khi và vì đây này họ dùng một tấm bằng rồi trả cho là. Yeah, prior to the pandemic, when accounts became what we call delinquent, that's past due by $100 or 30 days or more, we would notify those accounts to try to cause a payment. And if those payments were still delinquent, then we would turn water off. Since the pandemic, we don't turn water off temporarily anymore. But however, what we do now is just assess the outstanding balances to the property taxes. And that's a yearly program that we have, a yearly project. And basically, we identify the accounts and any outstanding balance that they might have. We go through our internal processes and then eventually assess it to the or send it to the county for assessment. And then that's due. That payment is due on that assessment the next year. I believe it's March and October. But anyway, and it's very important to pay that because the Hennepin County you could forfeit your property to Hennepin County if those property taxes are not paid. 我连那天还趁好我讲给我要点来去提天那有问题我了莫考干嘛是给那嘛是连到要点东给我来去提那都差一波多拉了咯了要点都差别较多nữa那就被多么搞ตัวได้เนี่ยเราเราได้ว่าได้เจ那有但是大家我莫ตัว干嘛是给那了就讲นู่讲给我hay chân là chẳng cái đây nó nãy giờ nó mất chú trâu luôn cái bác hay chế thể xe đâu luôn bác trên lại là nãy giờ giờ còn nó có rất khó bây giờ là mua cho nên là mua lì cho nó đỡ đó chứ giờ là mình đi lấy nó lên cái này nó chỉ mất chú trâu lúc ba lúc chế lại nãy giờ giờ còn nó chỉ là giờ chỉ có thể số sống thở lúc tết đến từ lấy lúc cầu đến từ là lấy chỉ có thể giờ là chỉ thể còn nó thế này chỉ giờ bông trâu bên luôn trong hay là bên không thì nó thế này chỉ là giờ tụi chú lúc ba lúc chế nó là thế này nãy giờ. Tony, what if
if people fall behind on their payments, right? It's not that they don't want to choose, they choose not to pay. If they fall behind their payments, where can they get assistance from the city? 要点真正真正估计要点去啥退点一点呢？就是要点你好么嘢去找你好专业诶，你就给把好弄中明年不是你要的好多了。Yeah, basically, if you're fall behind on a payment or your bills, there's an out. You can call our office, talk to one of our representatives, and there might be a payment plan available to you, and that could be spread out over so many months, and allows you to manage that payment within your budget and without any concerns about an assessment or anything of that nature. So you can do that. And then the other thing, there's financial agencies out there that we work with that offer assistance up to a certain dollar amount, and then depending on what their criteria is, they could do it one time a year, they could do it a couple times a year, depending on what the situation might whatever the demonstrated situation is personally for you. We work with folks like Community Action of Hennepin County. We work with Emergency Assistance, Hennepin County Emergency Assistance. And we have other organizations like Caring and Sharing Hands. And also, helping agencies come up every once in a while, depending on whether they can obtain funding and things like that. And usually what organization that manages that is called United Way, and they have a number 211 you can call to get us an idea of who else is out there that can give assistance. And these criteria for assistance that allows you to qualify is pretty much determined by the organization. The city really doesn't have a say in that. What we do is just basically identify a situation for a customer. We try to help them out as much as we can, but if they still need help, then we direct them to this agency, and then the qualification process is handled by the agency. Olina tia hay sa na chẳng cái uya tia lỡ thầy chỉ tao lỡ ya tia lỡ bông yếu olina lỡ chỉ tao thầy lỡ tia nó này thôi sẽ đây tia hụt tôi bị lúc không cả là tao bị mua chân nên ngùa u họ lỡ bị lúc không cả giờ ba này cho nên sao là chỉ thả tia yun tia đi học payment plan tao này tia ít rồi giờ ba này cho tao này hàng cái tia nhớ rồi tia lúc sau này rồi tia tia này rồi tia tao bé tia rồi lỡ giờ mua phải cho ở bị lúc lì lô lỡ giờ cho này thầy lô lỡ giờ lại tia tia lỡ mua nó giờ cái ba cho nên thả thiết còn chỉ thiết với cô mua cái công tiền cho rồi ít cho còn hậu thiết là cô mua tao dài cái bát của giờ là ba tao nên thiết còn nó mà lấy ra từ giờ lúc còn hậu bé chỉ mua cho chạy cho nó mà tiền giờ bán bộ đi trả đó chỉ lấy lúc còn hậu lấy ra từ chỉ trả hay tiền tới rồi lấy ba ít rồi ít xong lô lấy ra tới rồi lấy ba ở bé rồi ít xong lô ấy lấy mua bộ đi trả là còn nó mà nhớ là lúc còn hậu ở giờ chỉ là mà lý do tụi tí tao là nên mà lý tí tao lại là mà lý do này sao lại chỉ thả thì sẽ gặp ba tao này lý trả tiền là nãy giờ tuần tí tiền cho con hậu nói do community action partnership nhá luôn trong Hennepin County lâu là do tiền lời lúc Hennepin County emergency assistant lâu là do sharing and caring hands giờ tí rồi nói với cho con hậu biết cùng tiền đó lời giờ tiền này mua chi sắp tới cho con hậu tí tiền nên là này sau sẽ đấy hụt đồ OEE tiền giờ lưu tuổi xã hội tiền the United Way tiền lần muốn tao giờ cái bác cửa bây giờ đều bán này sao là cho nên chỉ nông cái nó tiền này là muốn cho lại thả thì sẽ lại không mua tay giờ cái bác tao này đi trả tiền. Tony, thank you so much for coming out on your busy schedules and get on Hmong Radio and share this very important a topic conversation with us and information with our listeners. Thank you so much to you in the department for everything that you guys are doing for all of us. Enjoy the rest of the day and come back again next time. Sure, thank you. Really appreciate it. It was really my pleasure to do this, and it's good to impart that knowledge to folks because there are a lot of really intricate pieces to it all. And at the end of the day, we're here to work with our bill payers, our citizens, our residents, and no one should ever hesitate calling us because we're always there to help. Thank you. Nên Thank you so theo much. cho các cái của tên là mùa hai đứa này cũng thế hai đứa này bao giờ bé lu la lụi thì giờ bé là mùa thì ba thì là mấy bé sinh cho nên cho từ thiên như sau ở đây khu tôi nó bé thả từ tức là tao ta liền
And also 知道呢，我找到聊米都没聊米，我多的时候会叫他 Thank you so much，我找到 Tony，多的 Thank you. Thank you. Have a good day, everybody. It was my pleasure. Thank you. Bye bye. Bye. 你这个等于啊，好必须谈到 Tony，你要到伦敦 Minneapolis，你要读 Utilities Building Manager，还做必须他做 Utility Building 贴 Emergency Assistance。Utility Building 呢，叫你哋的诶，他到呢，叫你我直接点你摸，只要叫你哋个时候这样告诉的是，你要obvious 里点，你哋个时候这。khi 我 sewage cho đây 我必须要叫个时候那面头叫人去了么诶，你了么做这狗对咯，啊那个你去草木毛去草木跟去鸡毛咯，啊去打的那个叫都了那咯，诶你好叫đây 好在了那个路这么做叫 sewage，等好么的家见你么奥比亚呢，诶他人的那叫你要直接的说好就知道到了，自动就过了到。被周一被二下二一被损，周一被二下二一被损。路差的开头你这个等下，我特别其他的是变化去莫需要做了就不听你有莫叫他开头那下点，要下点呢啥包做下点给把住啊，给把住啊 financial assistance。把住呢，那么肯定给办个这给day你把它必须谈的，给 day 嘛把它不对谈了，你要对水。你要 water 和时候嗰度升，你要我 sewage 要得咗，你到了那你干了冇或者你要 sanitation 要得咗啲我個時你到嗰度空南，et 頭個時空南但係你個嘢路升嚟咗啲呢冇冇到結構對咗 pipe 咯，咗結漏到呢，你冇 blow 住人呢，你幾把做你都好 community action partnership of Hennepin County 所動要做 GR 被。做 GR 做背损被chi blow 一，做 GR 做背损被chi blow 一，给把做要的好 Hennepin County Emergency Assistant， 要实动要找ER 去做找一被损，找 ER 去做找一被损，贴出大的要好 sharing 贴 caring hands， 要找 ER 被一，不找不损，找 ER 被一，不找不损。要点你叫你我知你好啥做只 customer service 去他老到一样那 customer service 还做路中 Minneapolis 讲你 day 了呢，你刚到 REE 了到好都是东西找之一 R 就一送 REE 找之一 R 就一送 REE 要你的好 United Way 给把做。也开了的时候，那家伙你要济南路上的开了的时候呢，也得你去包了，那户是东到了过了刀，也得你包了还要上贴刀给把脚的呢，要你摸一口开了呢，还得要个得到在了呢，个得到就在就捏把的脚的个路，哇，就停地 day 呢，要个路把路切了，我领导老说，把一小时包了也个重要，把刚到绕包，那要。ก็ว่าจะเก็บบ้านแต่เนี่ยนี่บ้านก็ช่วยเราพออย่าเราจงยามนะจีนี่ต่อสต้องตัวREE นะเราเลยถ่ายเทลิปองนู่สันนู่นนี่เราต่อไปสันนู่นที่กูอยากจะกูที่ต่อเก็บบ้านช่วงนั้นเลยช่วงต่อแล้วเนาะนี่งัวฝนจวนนู่ต่อนี่จะเอาเนี่ยจริงๆตัวก็ตัวเจ๊ช่วงเขาที่เราเนี่ยเขาให้เทเรากูเทียอยากจะนี่ชิปเอาแต่นี่มูหูเราเขาที่นะอยากจะเนี่ยสักป้องสีเทียให้เดียเกี่ยวกับสีเดโล有把的有个做到对咯，有狗的家庭了，或者那个多十的家，那就那户头背一，那都是都要背一啊，背一也背嘛么呢？叫他们做着叫我那叫路那样弄，那边是那个山路上十的好咯，十的做那么河南那样弄融了叫叫那 recycling 了，要叫 solid waste 了，要叫。叫这个你是知道了，你要问对的话，对那是帮助，那今年到了北一，到知道北一了，到我都是等到周一北二下2亿倍数，周一北二下2亿倍数，估计都是这比较忙不了，也拉开面这个人，你要到好多种面不是neighborhood community relations department， 我讲这点人叫我了解，他个是人去给他好像说，马的看起那找理路讲有多，甚至多。